Gemini đã chính thức tham gia cuộc đua AI Agent dành cho đối tượng người dùng phổ thông không biết code với Gemini Spark, một công cụ có phần tương tự như Claude Cowork và ChatGPT Work. Tính năng này vừa mới được chính thức mở cho tài khoản Gemini Pro trở lên tại thị trường Việt Nam. Trong khoảng 13 phút tới, mình sẽ hướng dẫn bạn cách dùng Gemini Spark như một trợ lý làm việc thay cho bạn, kể cả lúc ngủ. Hãy cùng bắt đầu nhé! Trước tiên là 1 phút cài đặt. Trong màn hình làm việc với Gemini, bạn sẽ thấy có 2 tab là Chat và Spark. Và lưu ý là chỉ tài khoản Gemini Pro trở lên bạn mới thấy cái tab Spark này thôi nhé. Để làm việc với Gemini Spark, bạn sẽ cần phải có một số thiết lập sau đây. Trước tiên hãy ấn vào ô Setting, chọn Activity. Bạn sẽ phải bật phần Keep Activity để có thể sử dụng Gemini Spark nhé. Tiếp tục chọn Setting, chọn Personal Intelligence. Trong màn hình này, tốt nhất là bạn hãy bật Memory lên, vì khi đó thì Gemini sẽ học từ các đoạn chat cũ của bạn, giúp nó hiểu bạn hơn và cung cấp đầy đủ ngữ cảnh hơn cho các tác vụ khác. Thứ hai là Connected Apps. Khi click vào đây thì bạn sẽ thấy Gemini có thể kết nối với rất nhiều công cụ khác như các công cụ trong hệ sinh thái của Google và một số công cụ khác nữa. Thì các công cụ này dùng như thế nào? Lát nữa mình sẽ có demo chi tiết để hướng dẫn cho bạn. Lần đầu tiên sử dụng Gemini Spark, bạn sẽ thấy màn hình như thế này. Chọn Use Spark. Trên màn hình này bạn hãy chọn Gemini Spark Setup và Spark sẽ tự động hướng dẫn bạn cách làm việc với nó. Cụ thể ở đây là nó muốn hiểu thêm về bạn bằng cách lấy các thông tin từ trong Google Workspace như là trong Gmail hay Google Drive để hiểu về bạn hơn, về vai trò làm việc của bạn và những điều bạn ưu tiên cách làm việc với bạn. Ok hoặc là bắt đầu, và Gemini Spark sẽ tự khởi động quá trình này. Đây chính là một tác vụ ở trong Gemini Spark. Trong Gemini Chat thì mỗi đoạn hội thoại được gọi là một đoạn chat, còn trong Gemini Spark thì nó được gọi là một task. Và khi Gemini Spark làm việc thì bạn sẽ thấy được toàn bộ quá trình làm việc của nó, các công cụ mà nó sử dụng. Các bước làm việc được liệt kê ở đây. Nó đã lấy các thông tin của mình này, nêu ra những ưu tiên công việc của mình này và cách làm việc với mình nữa. Đây không phải là một tài khoản chính của mình nên không có nhiều thông tin. Nói chung ý tưởng ở đây là Gemini Spark nó sẽ lấy các thông tin từ ngữ cảnh làm việc của mình để hiểu về mình hơn. Nếu như bạn thấy các thông tin này nó chưa đầy đủ thì chỉ việc gõ thêm vào trong ô chat để yêu cầu nó bổ sung. Còn nếu thấy đủ rồi thì chỉ việc xác nhận với nó để nó tiếp tục làm việc. Sau đó thì Gemini Spark nó sẽ tạo ra một cái bản hướng dẫn instructions về cách làm việc với mình trong tài khoản này. Cụ thể là nó tạo cho mình một cái skill có tên là Gemini Spark Instructions. Bạn tưởng tượng nó giống như là những cái instructions ở trong phần setting ở các tài khoản AI ấy. Khi mở cái bảng điều khiển bên trái thì bạn sẽ thấy skills, và khi click vào đây thì bạn sẽ thấy một skill có tên là Gemini Spark Instructions, chính là cái skill hướng dẫn làm việc với mình. Như vậy là mình đã xong phần setup. Bây giờ mình sẽ đến với phần ví dụ chi tiết về các tính năng của Gemini Spark. Ví dụ đầu tiên, chúng ta sẽ cùng thực hiện một tác vụ với Gemini Spark, đó là tổng hợp báo giá từ nhà cung cấp. Ví dụ mình đã nhận được các báo giá từ nhà cung cấp qua email như thế này. Mình gõ câu lệnh, tìm trong hộp thư của tôi tất cả các báo giá cho dự án mua 30 laptop văn phòng nhận được trong 7 ngày gần đây. Đọc nội dung email và mở các file đính kèm, trích ra tên nhà cung cấp, tên sản phẩm, đơn giá, số lượng, tổng tiền, các chính sách bảo hành, chiết khấu, thanh toán, vân vân, rồi tạo thành một file Google Sheets so sánh giữa các nhà cung cấp. Sau đó, từ bảng so sánh này, tạo một file Google Slides gồm có trang tổng quan, so sánh chi tiết giữa các nhà cung cấp và đề xuất nhà cung cấp tốt nhất kèm theo lý do lựa chọn. Tất nhiên đây là một ví dụ mà mình đã giản lược thôi. Nhưng mà để minh họa cho bạn là Gemini Spark có thể làm được những gì, đặc biệt là khi thao tác với Google Sheets và Google Slides. Quan sát quá trình làm việc, bạn sẽ thấy nó mở Gmail của mình, tìm kiếm các email liên quan đến báo giá và laptop. Và khi mở Progress ra thì bạn sẽ thấy nó liệt kê tất cả các bước mà nó sẽ thực hiện, liệt kê ra tất cả các skills và các apps mà nó sử dụng, và nó tạo ra cho mình một file Google Sheets. Khi mình click vào đây thì bạn thấy là file Google Sheets này nó đã được tạo sẵn luôn cho mình trong Google Sheets đi kèm với tài khoản này rồi. Hiện tại thì nó chưa có thông tin gì, nhưng mà lát nữa khi mà Gemini Spark hoạt động xong thì nó sẽ điền thông tin vào đây. Tóm lại thì bạn sẽ thấy là Gemini Spark nó giống như là Gemini có thêm cánh tay để thực hiện công việc. Đây là kết quả làm việc của Gemini Spark nhé. Thứ nhất là nó gọi được đúng các nguồn dữ liệu cần thiết. Nó lấy được đúng 4 báo giá từ các công ty là Tân Tiến này, Minh An Solution, Nam Việt Tech, Đại Phát Tech. Chính xác là 4 cái báo giá mà mình sử dụng trong demo này. Sau đó thì nó tạo ra cho mình một file Google Sheets, một bảng đã được format sẵn và điền tất cả các thông tin. Và mình đã kiểm tra các thông tin cũng như con số, nó hoàn toàn khớp với các báo giá mình nhận được nhé. Tóm lại là bất kể đang sử dụng công cụ nào thì chúng ta cũng vẫn phải check lại các thông tin trước khi sử dụng. Nó cũng tạo ra cho mình một file Google Slides như thế này. File này cũng có sẵn luôn ở trên Google Slides của mình rồi và mình sẽ trình chiếu cho bạn xem. Mình không yêu cầu phong cách làm slide nhé, nhưng mình thấy các thông tin đủ rõ ràng. Có slide tổng quan dự án này,
có so sánh chi tiết nhà cung cấp này và có đề xuất các thông tin này hoàn toàn thống nhất với file Google Sheets mà mình vừa mới show cho bạn. Tóm lại thì mình thấy là file Google Slides này có thể sử dụng được nếu như bạn không có quá nhiều yêu cầu về mặt thiết kế, và nếu như bạn có yêu cầu về phong cách thì bạn cũng hoàn toàn có thể yêu cầu ngay khi mà giao việc cho Gemini Spark. Đó là những gì mà Gemini Spark có thể làm được. Đến đây, nếu như bạn thắc mắc là vậy thì Gemini Spark khác gì so với Gemini Chat? Chẳng phải là Gemini Chat trước đây nó cũng có thể lấy thông tin từ trong Gmail, trong Google Drive và tổng hợp thông tin để mình phân biệt cho bạn. Đây là một đoạn chat mà mình yêu cầu làm slide ở ngay trong Gemini của mình. Khi mà Gemini tạo xong slide ấy, thì cái slide này nó nằm ở ngay trong đoạn chat, nó không có xuất hiện ở trên Google Slides. Chỉ khi mình ấn nút Export yêu cầu nó xuất file ra Google Slides hoặc là PowerPoint thì file này mới được download xuống máy tính của mình hoặc là mở trên Google Slide thôi. Nhưng với Gemini Spark thì khác, khi mà tác vụ hoàn thành thì file đã được tạo sẵn ở trong Google Slide rồi. Bởi vì là Gemini Spark nó có khả năng thao tác trực tiếp trên các công cụ kết nối với Gemini Spark. File tài liệu và các file bảng tính cũng như vậy nhé. Ngoài những công cụ ở trong hệ sinh thái của Google thì nó còn có thể thao tác trực tiếp trên các công cụ khác nữa. Lát nữa mình sẽ có demo để cho bạn hiểu hơn về ý này. Nếu như công việc tổng hợp báo giá và lên báo cáo là việc bạn thường xuyên phải làm thì đã đến lúc bạn đóng gói nó thành một skills. Vẫn trong đoạn chat này, mình sẽ gõ prompt là tạo một skill để mỗi lần tôi yêu cầu tổng hợp báo giá, bạn sẽ tạo ra một file Google Sheets và một file Google Slides tương tự như bạn vừa làm ở trên. Skills là cách chúng ta ghi lại quy trình làm việc với AI để tái sử dụng trong những lần sau đó cho những tác vụ tương tự. Skills là một tính năng rất phổ biến với hầu hết các công cụ AI hiện nay như là Claude, ChatGPT, GenSpark, Manus, Skywork đều đã có. Nếu như bạn chưa biết thì có thể tham khảo video Claude Skills mà mình đã làm để hiểu rõ hơn về tính năng này. Nó cũng tương tự và áp dụng được cho các công cụ AI khác. Gemini Spark đã tạo ra cho mình một skill có tên là Quotation Comparison Builder, và trong cái skill này thì có phần hướng dẫn này, nó được sử dụng khi nào, các bước công việc ra sao đều đã được Gemini Spark ghi lại. Việc của mình là kiểm tra lại các thông tin này xem chính xác hay chưa. Nếu như chưa chính xác thì sẽ yêu cầu Gemini Spark sửa lại. Bạn sẽ tìm thấy các skill này ở trong Skills ở thanh điều khiển bên trái. Mình vừa làm là một trong những cách để tạo skills. Ngoài ra, bạn có thể tạo trực tiếp với Gemini bằng cách ấn nút Create with Gemini. Khi đó thì Gemini sẽ phỏng vấn bạn các câu hỏi và sau khi bạn trả lời thì nó sẽ tự động tạo skill cho bạn. Một cách nữa là bạn có thể create manually, tức là tạo skill một cách thủ công. Tuy nhiên thì cách này mình ít sử dụng thôi. Thông thường mình sẽ tạo skill từ các tác vụ đã hoàn thành với Gemini. Một cách nữa là bạn có thể upload skill. Nếu như bạn đã có các skill tạo sẵn ở trên Claude hoặc là ChatGPT hoặc các công cụ AI khác ấy, thì bạn có thể upload nó lên đây. Trong màn hình này, Gemini cũng giới thiệu cho bạn một số skill bạn có thể sử dụng luôn. Ví dụ như là Match your writing style. Skill này cho phép Gemini đọc các tài liệu của bạn, các Gmail hoặc các tài liệu có trong Google Drive của bạn ấy để học phong cách viết của bạn. Để từ đó khi mà bạn yêu cầu nó soạn thảo email hoặc các tài liệu thì nó sẽ bắt chước được phong cách của bạn giống hơn. Mình nghĩ đây cũng là một skill rất hữu ích mà bạn có thể tạo ở trong Gemini Spark nhé. Tiếp theo là một tính năng giúp bạn làm việc ngay trong lúc ngủ, đó là Schedule, lên lịch tự động. Làm được như vậy là bởi vì Spark chạy các tác vụ trên cloud nên nó không phụ thuộc vào trạng thái máy tính của bạn. Ví dụ như mình làm YouTube và mình sẽ muốn có một tác vụ tự động như sau. Sáng thứ hai hàng tuần lúc 8 giờ sáng theo múi giờ GMT+7, hãy kiểm tra các kênh YouTube sau đây và liệt kê các video mới xuất bản trên những kênh này vào một file spreadsheet kèm các thông tin chính và tóm tắt nội dung video. Nếu file đã có sẵn thì tiếp tục update vào file đó, không tạo file mới cho mỗi tuần. Sau đó thì mình dán đường link các kênh YouTube mà mình muốn theo dõi vào đây và submit. Rất là nhanh thì Gemini Spark đã tạo ra cho mình được một cái schedule, một cái lịch trình được thiết lập thành công. Nó cũng tạo sẵn ra cho mình một file đó là YouTube Monitor Channels Video Tracker. Hiện tại thì file này chưa có thông tin gì cả, nó mới chỉ tạo ra template thôi. Đó là cách mình tạo schedule, lịch trình chạy tự động ở trong Gemini Spark, rất là nhanh và rất là tiện lợi. Tất cả các lịch trình bạn tạo sẵn đều có thể thấy ở trong phần schedules như thế này. Khi click vào trong schedule này ấy, thì bạn sẽ thấy tất cả các thông tin chi tiết mà bạn có thể chỉnh sửa luôn ở đây. Bây giờ mình sẽ test luôn cái tác vụ tự động này để xem nó hoạt động như thế nào nhé. Ấn vào nút 3 chấm bên góc phải, bạn sẽ ấn Run Now. Bằng cách này thì cái tác vụ tự động này nó sẽ chạy luôn, chứ mình sẽ không phải đợi đến 8 giờ sáng thứ hai tuần sau để mình test cái tác vụ này nữa. Tính năng lên lịch tự động này sẽ giúp bạn tạo ra các workflow đơn giản, sử dụng các công cụ trong hệ sinh thái của Google rất là dễ dàng nhé. Mình cũng làm một workflow tương tự như ví dụ này, nhưng mà ở trên Claude thì mình phải sử dụng Claude Code và dùng API của YouTube để tìm video theo yêu cầu của mình. Còn với Gemini như trong ví dụ mình đang làm ấy thì nó liên kết trực tiếp với YouTube nên là mình không cần phải code một cái gì hết. Bạn thấy là khi mình mở file Google Sheets ra thì đã có luôn 5 dòng mới được bổ sung vào trong file này. Đều là các video được
đăng vào từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 10 tháng 8. Có sẵn đường link và có summary để cho mình có thể theo dõi. Bạn có thể tạo các lịch trình tự động bằng cách như mình vừa làm hoặc là ấn vào Create Manually trên màn hình làm việc này nhé. Gemini Spark là công cụ ra đời sau và thực sự vẫn còn rất nhiều hạn chế. Nếu như bạn đang tìm kiếm một trợ lý thực thi công việc tự động với nhiều tính năng model tiên tiến và có thể làm việc trực tiếp với máy tính của bạn thì hãy tham khảo ChatGPT Work. Trong tháng 8 này thì mình đang mở một lớp xây dựng hệ thống làm việc với hệ sinh thái tính năng của ChatGPT với hình thức học Zoom online, giúp cho bạn thiết kế và chuyển đổi 90% công việc thủ công sang cho AI một cách có hệ thống và dễ duy trì. Thông tin của khóa học thì bạn hãy tham khảo link ở trong mô tả của video nhé. Còn bây giờ hãy quay lại với Gemini Spark. Chúng ta đã thấy Gemini Spark làm việc rất tốt với các công cụ trong hệ sinh thái của Google. Vậy các công cụ nằm ngoài hệ sinh thái Google thì sao? Bạn có thể thắc mắc là Spark có làm việc được với Facebook hay có kết nối được với các công cụ như là N8N để chạy quy trình tự động hay không? Thì câu trả lời là Gemini Spark chưa làm được những việc như vậy. Hiện tại khi bạn ấn vào Connected Apps thì bạn sẽ thấy là số lượng các công cụ kết nối với Gemini Spark vẫn còn rất hạn chế. Các công cụ kết nối sẵn ngoài hệ sinh thái của Google hiện tại mới chỉ có Canva này, Wix. Để kết nối với các công cụ khác thì bạn sẽ có thể dùng MCP. Còn MCP là gì? Nếu như bạn đã nghe thấy khái niệm này nhiều lần mà chưa hiểu thì mình xin hẹn bạn trong một video khác để giải thích về nó nhé. Trong video này mình chưa thể minh họa cho bạn sử dụng MCP vì công cụ mà mình vẫn hay sử dụng ấy chưa kết nối được với Spark thông qua MCP, nó đều đang báo lỗi cả. Tuy nhiên mình nghĩ là kết nối MCP này nó sẽ sớm được cải thiện thôi, bởi vì là các đối thủ như là Claude hay là ChatGPT thì đã kết nối được qua MCP với rất nhiều công cụ rồi. Trong video này mình sẽ demo cách sử dụng Canva thông qua Gemini Spark nhé. Trong ô chat mình sẽ gõ A+ để gọi Canva, sau đó gõ prompt. Prompt là tạo một thiết kế menu cho quán trà sữa bao gồm 10 món có cả tên tiếng Việt và tiếng Anh, có giá và sử dụng tông màu pastel. Ngay lập tức bạn sẽ thấy Gemini Spark gọi công cụ Canva cho mình và mình sẽ ấn Allow để cho phép nó generate design. Hiện tại riêng với công cụ Canva này thì mình sử dụng prompt bằng tiếng Việt đang bị lỗi, còn sử dụng prompt bằng tiếng Anh thì nó hoạt động bình thường nhé. Tốc độ tạo cái thực đơn này rất là nhanh và Canva tạo ra cho mình một số lựa chọn khác nhau. Mình có thể click vào đây và mình sẽ được dẫn trực tiếp đến Canva để có thể xem và chỉnh sửa thực đơn này. Prompt của mình không có yêu cầu gì thiết kế đặc biệt cả nên là cái thiết kế nó cũng rất bình thường thôi. Nhưng thông qua ví dụ này bạn có thể thấy Gemini Spark có khả năng điều khiển Canva để có thể tạo ra các thiết kế. Tương tự bằng cách này, bạn cũng có thể yêu cầu Gemini Spark lên ý tưởng và thiết kế trong Canva các slide, banner, poster hay các hình ảnh để đăng trên mạng xã hội. Cuối cùng là một số giới hạn hiện tại của Gemini Spark. Thứ nhất là task càng nặng thì càng ngốn quota nhanh. Sử dụng Gemini Spark cũng sẽ tiêu tốn lượng sử dụng tương tự như các tính năng khác của Gemini. Để kiểm tra, bạn sẽ ấn vào Settings, chọn Usage Limits và bạn sẽ thấy lượng sử dụng được thể hiện ở Current Usage và Weekly Limit. Mình đã làm riêng một video để giải thích về quota sử dụng Gemini và cách để tiết kiệm lượng sử dụng này. Bạn hãy tham khảo video đang hiện ở trên góc phải màn hình nhé. Giới hạn số 2 là bạn sẽ chỉ chạy được tối đa là 15 task cùng một lúc. Gemini Spark cho phép bạn chạy nhiều tác vụ cùng một lúc nhé. Bạn không cần phải đợi xong tác vụ này mới làm tác vụ kia, nhưng chỉ tối đa là 15 tác vụ cùng một lúc thôi. Thứ ba là bạn sẽ không chọn được model khi dùng Spark, nên có thể đôi khi kết quả nó chưa tốt mà bạn sẽ không thể điều chỉnh được thông qua việc thay đổi model. Thứ tư là Gemini Spark không tương tác với các file trên máy tính của bạn. Đây là khác biệt so với Claude Cowork và ChatGPT Work. File trên máy tính thì bạn sẽ phải đưa lên Google Drive hoặc là upload lên đoạn chat thủ công. Tóm lại là Gemini Spark nó sẽ chỉ tiện dụng nhất khi mà bạn làm việc hoàn toàn ở trong hệ sinh thái của Google. Như vậy, trong video này thì mình đã chỉ cho bạn cách dùng công cụ agent của Gemini, đó là Spark, để tăng tốc và nâng cấp quy trình làm việc của bạn. Nhưng đó chưa phải là toàn bộ, vì kết nối qua MCP còn giới hạn và tính năng Remote Browser vẫn chưa sử dụng được, nên mình sẽ hẹn bạn trong những video khác nhé. Còn bây giờ thì bạn có thể tham khảo thêm hướng dẫn của mình về Claude Cowork, một agent có tính năng đầy đủ và rất mạnh mẽ cho các tác vụ văn phòng.